Hello. Làm quá. Welcome anh Nam Trung đến với Bar Stories. Để em làm cho anh một món nước mà em nghĩ là hợp với lại cái tính cách của anh. Em có biết là tại sao anh lại nhận lời đến đây, ngoài cái việc là rất là thích nói chuyện với em, và việc thứ hai là gì em biết không? Anh đã sử dụng Collagen Gold rồi. Đối với anh á, tuổi tác nó chỉ là con số thôi. Còn đâu tất cả mọi thứ nó phải là do mình biết cách trau dồi và gìn giữ. Thì ngoài cái việc là em phải hiểu làm sao để làm mọi thứ cho đúng, thì nó còn một cái nữa là em phải có những cái nó bổ trợ cho em. Thì anh nghĩ rằng là cái cách tốt nhất để sử dụng cái collagen của Menat là uống khi mới ngủ dậy. Mình đơn giản là mình sẽ pha một cái chai collagen như vậy mỗi sáng. Thay vì mình uống khô khan, mình có thể dùng nước ép trái cây. Em sẽ dùng nước Nam Việt Food. Dùng 2 shot. Ok. Một trái quýt. Thêm một chai này. Ok, em làm cho anh một ly cranberry juice với lại collagen gold của Menat. Mỗi buổi sáng một ly. Mời anh. Bây giờ là trò chơi thú thật. Anh với em, mỗi người sẽ thay phiên nhau đưa ra một cái cặp 2 điều, một điều là thật, một điều là bịa về bản thân. Đối phương có 60 giây để đoán bằng những câu hỏi bất cứ câu hỏi gì. Và đây là hình phạt, nếu mình đoán sai thì người đối diện mời mình một ly. Trong đây có 3 ly nước lọc và 3 ly nước thần thánh. Wow, Yeah. có phải collagen không? Anh hãy nói trước khi chơi là tôi chấp nhận luật chơi này. Nên có phải có cái gì để tuyên thệ không? Phải đặt tay lên đâu hoặc là phải như thế nào đấy không? Tôi chấp nhận luật chơi này. Đã đến đây là phải chấp nhận chơi rồi, không chơi đến chi. Đúng, ok, mời anh Nam Trung chơi trước. Em sẽ chọn điều bên tay trái của Nam Trung. Nam Trung rất thương con nít. Và hiện tại anh đang muốn làm single dad. Anh muốn làm single dad và anh muốn con trai hay con gái? Anh thì anh thích con gái hơn. Bởi vì con gái rất là tình cảm. Và khi em có con gái thì nó sẽ làm cho cuộc sống của em nó nhẹ nhàng hơn. Vậy thì kế hoạch của anh là khi nào anh sẽ làm điều đó? Hiện tại thì anh đang nghĩ rằng là năm Tuất. Nếu mà người ta tính là thường con cái là có Năm nay liên quan đến tâm linh. 2018, nói chung là trong cái năm 2018. Giờ thì điều này thật rồi chứ còn cái gì nữa. Không cần phải hết giờ, điều này là thật. Đúng. Sự thật thường thì hay mất lòng. Đối với anh, con nít là một món đồ chơi quá xa xỉ. Anh rất sợ con nít. Con nít đối với anh nó rất là annoying. Anh em đang vỡ tim á, em nghĩ là anh đang đến cái lúc mà anh cần một đứa con rồi đó, thiệt sự á. No. Đối với anh á, mà một đứa trẻ con nó phải được sinh ra từ tình yêu. Và phải thật sự yêu, thật sự hy sinh và thật sự hết mình vì cái người, cái partner của mình, để sẵn sàng hy sinh, để sẵn sàng chấp nhận để cho cái đứa trẻ con kia nó có một cuộc sống đầy đủ về tinh thần. Thế nhưng một cái mà khủng khiếp hơn nữa mà anh cảm thấy anh không thể làm được, đấy là trách nhiệm. Ngay như đến bản thân anh còn chả có trách nhiệm
Rồi, vậy cái điều kia của anh là gì anh đọc? Anh đã từng cầm dao chém một người năm 14 tuổi. Quê anh ở đâu vậy? Hà Nội. Thế nhưng mà rất là may mắn một điều là cái nhà của cái bạn đó là có cửa sau, cho nên là người ta đã kịp nhìn thấy hai anh em anh có một đứa em trai nữa và người ta đã đóng cửa trước. Nhưng mà cái chuyện nó xảy ra ở một cái là bởi vì là họ xúc phạm mẹ anh, một trong những cái thứ thiêng liêng nhất của cuộc đời anh. Anh chọn cho em một ly bất kỳ vì em đã thua. Anh thì anh nghĩ là số 6 là số may mắn của anh ấy. À! Sao quá. Nước lọc. Bây giờ tới em, anh chọn bên đây. Như này. Bên này. Tôi đã bỏ ra 5.000 đô để cấy rau. Khỏi cần, đây là điều hoàn toàn sai trái và đây là điều vô cùng sai nhất có thể, từ về sinh học đến sinh lý. Tại sao? Bởi vì theo một nguyên tắc nhất định thì thường thì cái mà người ta gọi là những cái nang lông ấy nó hay liên quan với nhau lắm. Chuyên gia trang điểm có khác. Thì em đã hỏi câu này sai rồi đấy. Em cũng công nhận là có một mình anh nhận ra thôi. 10 người gặp em là 10 hồi hỏi là cái rau như thế nào. Và điều còn lại là tôi đã từng đi bưng phở để kiếm tiền ở Cali. đấy là chuyện bình thường. Anh cũng đã từng đi rửa bát để kiếm tiền sống khi anh đi học. Yes. Anh lại mời em tiếp một ly rồi đó. Ly thứ hai đi. Hy vọng rằng là 3 ly còn lại của mình chỉ có 1 ly dính thôi. Chưa, vội thế. Sống gấp nhưng phải từ từ. Đây phải của anh. Rất dễ tin người nhưng chưa ai lừa được. Rất dễ tin người nhưng chưa ai lừa được. Tự tin đến vậy sao? Anh rất là tự tin. Có một số những cái nguyên tắc nhất định về tâm lý. Khi mà em gặp người xấu ấy, khi mà em gặp những cái người mà không thể tin được thì em sẽ nhìn thấy một số những cái biểu hiện. Giống như là mắt đảo, cắn môi. Nhiều khi nó là cái sự nhất quán. Em nghĩ câu này là thật. Tại vì em nghĩ là anh tự tin về khả năng đó thật sự của anh. Và nếu như bây giờ anh nói tiếp tục là em sẽ uống tiếp thì sao? Không, em tin là em đã đúng. Cái đó là đến bây giờ thì anh nghĩ rằng là anh không dễ tin người. Và ở cái khúc trước thì anh rất dễ tin. Và anh đã từng bị lừa 2 lần trắng tay trong cuộc đời. Anh bị ai lừa? Một lần năm 22 tuổi và một lần năm 28 tuổi. Trắng tay làm gì đó. Trắng tay không còn một Nam Trung trắng tay. mà phải có người cho tiền, ví dụ như trong chuyện của anh Phạm Hoài Nam. Và còn một lần nữa thì cũng không còn gì cả, và vẫn phải có người cho đến 500.000. Ok, điều kia của anh là gì? Điều kia của anh là không đủ kiên nhẫn để dạy người khác nếu họ không có tố chất và thái độ không tốt. Cái này thì đúng rồi. Cái này, nếu mà em chọn cái này là em nói điều là sự thật rồi. Anh chọn cho em tiếp rồi đó. Thôi cách 1 đi. 1. Khả năng lừa đảo của mình cũng thật là xuất sắc chứ. Hãy chọn trái hay phải? Phải đi. Phải của anh, quên, anh là thường xuyên trái phải không biết mà thị phi là bất phân. Trong một chương trình ca nhạc, tôi đã từng giới thiệu nhầm tên ca sĩ Đào Bá Lộc thành Đào Bá Lộ và bị bạn ấy liếc xéo không thương tiếc. Vấn đề là chương trình đấy ở đâu? Ở phòng trà Quy, một cái đêm nhạc kiểu dành cho các sao ngôi sao trẻ. Anh thì anh nghĩ rằng là nghệ sĩ thì thường, nhất là lại cùng tầm tuổi ấy, thì rất là hay mà giỡn với nhau. Và nhiều khi những cái câu giỡn nó hay bị liệu ở trong một cái trường hợp nhất định. Thì anh nghĩ rằng là đây là sự thật. Anh Nam Trung ơi, anh chết mất. Sao anh có thể nghĩ điều này là sự thật vậy? Bởi vì anh cũng đã từng nhầm như thế mà không liên quan. Nhưng mà em dẫn chương trình anh luôn, em đứng MC mà. Và bây giờ là phần trình diễn của ca sĩ Đào Bá Lộc. Thế em có muốn nghe câu chuyện của anh không? Em nghe câu chuyện của anh nói đi. Là anh đi giới thiệu sản phẩm cho một nhãn hàng. Lúc đó là cái khoảng thời gian anh cũng cỡ Dustin trẻ hơn một chút. Trong đầu anh thì anh nhớ rằng là ví dụ cả hai cái nhãn hàng là Dustin và Nam Trung thì nhãn Dustin là cái nhãn kình địch của Nam Trung. Anh đang giới thiệu cho Nam Trung và cả một show anh đọc toàn tên Dustin. Nhưng mà xin lỗi Đào Bá Lộc, tại vì đó là một cái thời gian đã rất là lâu rồi, 4-5 năm mà.
mình không gặp nhau nhiều như vậy nhưng mà mình tha thứ cho nhau nha. Nếu mà gặp lại mình cũng không có nhắc tới chuyện này nha. Thôi thì câu chuyện của Dustin với Đào Bá Lộc không liên quan đến Trung, mà nó chỉ liên quan tới Dustin phải uống tiếp. Nói ít thôi, uống đi. Em đọc luôn cái Điều còn lại nào. là tôi đã từng đi thi Việt Nam Idol và rớt ngay từ vòng loại. Alright. Em mà nói cái này ra thì anh cũng trả lời được. Trời ơi, Ly thứ ba nào. Nam Trung xuất thần quá. Thôi thì bây giờ bao nhiêu thì anh Anh cũng nè. vẫn là người ít mà. Rồi, 3, 2, 1. bên này. Tôi đã từng là một vận động viên chuyên nghiệp, có lương của đội tuyển trẻ và năng khiếu thành phố. Sai. Chắc chắn không? Để em hỏi ra, đội vận động viên của đội tuyển gì? Bóng ném. Anh biết bóng ném xuất xứ từ quốc gia nào không? Cái gì cơ? Bóng ném xuất xứ từ quốc gia nào? Không biết luôn. Huấn luyện viên đầu tiên của anh tên gì? Là tự nhiên quên tên anh rồi. Anh là xuất thân từ đội tuyển Đống Đa. Đội tuyển của anh là đội tuyển cấp gì? Đội tuyển trẻ cấp thành phố. Cấp thành phố. Đi lên từ cấp quận. Là từ Hà Nội. Và đội của anh đã thắng bao nhiêu lần? Chả nhớ nữa. Thật sự là không thể nhớ bởi vì nó kéo dài trong một khoảng thời gian rất là dài. Điều này là sai. Điều này là bịa đặt. Em chắc chắn không? Chắc chắn. Thì em lại uống tiếp Dustin ạ. Anh được tuyển vào đội tuyển của quận Đống Đa năm anh học lớp 6. Và quy trình tuyển của em là phải nhảy xa, nhảy ếch và chạy 4 vòng xung quanh sân trường. Anh đã được tuyển vào đội tuyển cấp quận, đội tuyển trẻ cấp quận lên chính thức. Anh ở đó 2 năm và sau đó anh được tuyển vào đội tuyển trẻ năng khiếu thành phố. Man quá à. Và vị trí của anh là đánh cánh trái bởi anh thuận tay phải. Đây là điều mà chưa bao giờ Dustin được biết về anh Nam Trung luôn. Ảnh quá man. 6 múi, bóng ném. Anh còn nhớ là vẫn có đường và sữa để bồi dưỡng nữa cơ. Hứa với em là anh nói thật nha. Bây giờ điều xạo của anh là gì? Rất sợ ma và từng bị ma dọa đến ngất xỉu. Và anh không sợ ma. Anh không sợ ma, anh chỉ sợ người chết. Em thấy anh không có bình thường. Chuyện này thì em có thể kiểm chứng rất nhiều người. Anh không có bình thường lúc nào ở đó. Sao kia anh viết ra 3 điều bịa với 3 điều thật mà anh khó khăn lắm luôn. Mà anh viết ra anh thấy không có bình thường chút nào. Anh chọn cho em một trong 2 điều còn lại đi. Tùy em Bây giờ thôi. anh nói thôi. Anh đừng có làm như vậy. Em cảm thấy em bị nhục nhã, em hiểu không? Tùy em, bây giờ em lại đoán tiếp nào. Bây giờ để đây. Lát nữa anh mà anh sẽ lý đó, ok. Biết đâu em lại cầm 2 tay 2 ly thì sao? Tôi đã từng mượn đầm của Mai Ngô để mặc và quay hình. Wow. Chương trình nào? Chương trình karaoke của em. Karaoke của em, anh có xem chương trình karaoke đó. Em có mặc vừa đầm Mai Ngô không? Anh nghĩ Mai Ngô cao bao nhiêu? Em có mặc vừa đầm Mai Ngô hay không? Anh không hỏi nghĩa không? Đây là cái đầm thun. Đầm thun kiểu gì? Là cái đầm như nào? Em diễn tạo anh. Một Ví dụ cái trần đầm, lưng này, cúp ngực này. một cái đầm đơn giản basic và có thể trồng bộ được. Thế là cặp đầm kiểu gì? 2 giây. Có tay. Sai lắm ấy, anh nghĩ là nó vô cùng sai ấy. Bởi vì Mai đảm Ngô nó bảo, cao bằng em mà. bởi vì đảm bảo nếu mà nhìn như này mà không cần phải lột đồ ra là cũng biết là sẽ những chỗ nào sẽ có những cái túm lông nào. Mai Ngô nó không mặc đầm sexy đến như vậy. Nó mặc đầm rất là vừa phải. Em không có Hay cổ lông lọ. ngực, ok. Hay có em cổ không lọ. phải cạo lông Thì ngực. từ từ, hay là cổ lọ? Cổ thuyền. Sai. Thật. Anh đã sai rồi. Chưa kịp hỏi, thế là anh cuối cùng còn sai một cái à? 60 giây đã hết. Em đã mặc cái đầm của Mai Ngô, đó là một cái đầm cổ thuyền ở đằng trước cột dây. Và Mai Ngô vừa mặc xong em mượn cái đầm đó em mặc để em quay cái cảnh là em bước ra xe hơi trong karaoke với Dustin. Right, anh không nghĩ là lầy đến như vậy. Thôi thì uống thôi nào, sai thì uống, còn câu còn lại nào. Tôi đã từng dẫn chương trình và say xỉn tới mức ói trên sân khấu. Em không phải là Justin Bieber. Em là Dustin. Em là Dustin. Đó. Mời anh. Thôi. Vô. Ly vui vẻ xem có may mắn không nhé. 3, 2, 1. Ui rồi nước thần. Nhẹ nhàng ha. Nhẹ nhàng.
Các bạn vừa mới đón xem một video của Bar Stories. Nếu các bạn muốn xem thêm thì nhớ đăng ký Dustin on the Go ngay đây. Hoặc là các bạn có thể click những cái video khác trong kênh Dustin on the Go. Và đừng quên bình luận cho Dustin ngay dưới video này nhé. Thank you.